Đây là một cái ống kính mình mua ở bên Trung Quốc. Thì mình đã sử dụng mấy năm nay rồi, thì mình cảm nhận được là cái ống kính này có độ sáng khá là tốt. Về độ nét thì mình cũng cảm thấy ở cái ống kính này nó cho ra độ nét khá là cao. Vì nó hơn hẳn những cái ống kính mà hiện tại nhiều trang web trên Taobao nó cũng bán khá là nhiều, nhưng mình trước nay mình lựa chọn được cái ống này, cũng như một số anh em đã sử dụng thì cái loại này cũng là tương đối là tốt rồi. Thì như các bạn thấy cái đường kính ống kính nó khá là lớn, mà đường kính lớn thì nó sẽ thu được ánh sáng rất là cao. Và ở trên web thì họ cũng giới thiệu là nó có 5 lớp để nó độ khởi nhiễu rất là tốt. Thì lúc nữa thì mình sẽ cho các bạn xem ở cái phần mô tả cũng như là phần giới thiệu ở trên web Taobao. Thì như anh em thấy đấy, đường kính của nó là 7,5 cm, tức là 75 mm, thì khá là lớn rồi. Và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái link trực tiếp ở cái trên trang web Taobao mà họ giới thiệu. Thì như các bạn thấy thì họ cũng đo kích thước cho mình nhìn thấy ở trên cái ảnh mô tả giới thiệu là đường kính 7,5 này, rồi là tiêu cự của nó là 195 mm. Thì với cái tiêu cự như thế này thì phù hợp nhất là cho cái loại LCD từ 5 đến 6 inch. Nhưng trên trang web thì họ nói rằng là 7 inch, nhưng mà theo mình khuyến cáo là tốt nhất là dưới từ 6 inch đổ lại thôi, thì nó sẽ mình sẽ cho được cái độ nét nó đồng đều hơn rất là nhiều. Với cái mức giá là họ ghi trên đấy là bằng đồng nhân dân tệ, thì ở đây mình không mua trực tiếp trên cái shop này, mà mình có thể là mua qua bên trung gian, là tức là các bên dịch vụ ship hàng Taobao đó. Mình chỉ cần lấy cái link này và gửi cho họ, họ sẽ báo giá cho mình. Trên kênh của mình cũng có làm một video về hướng dẫn các bạn mua hàng Taobao và ship hàng như thế nào. Các bạn vào xem video đấy thì xem sẽ chi tiết hơn. Thì mình ở đây chỉ nói sơ qua thôi. Và dành cho một số các anh em mới vào xem kênh YouTube của mình, thì mình cũng xin giới thiệu kênh YouTube của mình là chuyên về hướng dẫn chế máy chiếu. Thì như các bạn xem vào kênh thì sẽ có các video từ hướng dẫn từ đơn giản cho tới nâng cao. Thì các video này các bạn sẽ xem lần lượt từ các cơ bản nâng cao, thì các bạn sẽ hiểu hơn về cách chế máy chiếu phim. Thì cũng như một cái số video mình đã làm và test cái ống kính mình đang giới thiệu như ở cái video này, thì các bạn sẽ thấy là độ nét và độ sáng của nó là rất là tốt so với các loại ống kính khác trên thị trường. Và các bạn cũng nên xem hết trong một số các video ở trong kênh của mình để xem là làm máy chiếu như thế nào và cách làm như thế nào. Cho nên là anh em nó cố gắng hãy tìm hiểu kỹ hơn trước khi bắt tay vào thực hiện, chứ đừng trước khi mua hết đồ về rồi khi mà bắt tay vào thực hiện thì cảm thấy rất là khó khăn, nên là mình sẽ rất là lãng phí. Và cái đường link của cái ống kính này mình sẽ để ở dưới phần mô tả video này. Anh em sẽ mở cái phần mô tả video, mình sẽ để cái link mình đã rút gọn lại, nên là anh em sẽ thấy là cái phần link rút gọn nha. Và cái bên là anh em nào chưa đăng ký kênh thì mình cũng có một cái link để anh em bấm vào đăng ký kênh để ủng hộ giúp mình lấy tinh thần để mình làm video tiếp theo. Mình sẽ chia sẻ về các LCD cũng như là LED hay là Fresnel, cũng tản nhiệt tất cả các linh kiện mà để chơi lên một cái chiếu. Vâng, cảm ơn tất cả mọi người.